rau và bán các công việc nha. Thật ra đó thì anh nghĩ rằng đó là làm lâu Cái này bạn chơi hoài nó sẽ càng ngày càng nhiều hơn nha. Rất là vịnh. Bây giờ thì tôi chúc mình đã học được cái cách mà nói về quay cây chưa? Dạ rồi ạ. Và bây giờ thì anh sẽ chỉ cho cô Trúc riêng cái phần được quay cây này ha. Rất là nhiều nha. Cái chảo dầu cũng đã sôi rồi. Anh sẽ cho cái phần được quay cây này vào luôn. Và em nhớ là khi mà bắt đầu cho vào á thì ở phần nếp ở dưới mình sẽ cho vào phần dưới trước. Dưới trước. Cái này mà mình bán với giá là 30k nha. Mình sẽ chiên như vậy trong thời gian bao lâu hơn ạ? Mình sẽ chiên cho tới khi mà cái lớp vỏ bên ngoài của cái vịt quay cây của mình nó vàng là được. Rất là mịn. Dạ, bởi vì cái công nghiệp bên trong mình đã làm chiên chín xong rất là dạ. không hẳn là chiên sơ mà chính xác là mình làm chín hết rồi cho nên là mình sẽ rút ngắn được rất là nhiều công đoạn. Đây. Cái này mình xin nhắc lại là như đây là 30k nha. Bye bye các bạn nha, nhớ like, subscribe kênh của mình, đừng quên đăng ký nha. Bye.